Tại nhà bà Đào với cánh cửa gỗ khẽ mở, bà Đào xuất hiện với ánh mắt ngỡ ngàng khi thấy người đàn ông trung niên đứng trước mặt mình. Bóng chiều kéo dài dáng ông thân, càng làm cho ông trông quyền lực hơn. Bà Đào bối rối, không giấu được sự bất ngờ trong giọng nói. Ông thân, lâu rồi không gặp. Ông thân không có thời gian để khách sáo, ánh mắt ông sắc bén nhìn thẳng vào bà Đào, giọng điệu dứt khoát. Con gái bà tên Kim, đúng không? Tôi muốn gặp cô ấy. Bà Đào sững người, tay siết nhẹ vào cánh cửa như một phản xạ tự nhiên. Ông tìm con Kim nhà tôi làm gì? Giọng điệu của bà có chút cảnh giác, bởi hiếm khi người như ông thân đột nhiên tìm đến tận nhà một người bình thường như bà. Con gái bà đã cứu cháu trai tôi, Hòa Phong. Tôi muốn đích thân cảm ơn cô ấy, và cũng có một việc quan trọng cần bàn. Bà Đào tròn mắt kinh ngạc, sự bàng hoàng hiện rõ trên khuôn mặt. Con Kim nhà tôi, cứu cháu trai ông. Ông thân chậm rãi gật đầu xác nhận, ánh mắt ông đầy ẩn ý. Bà Đào chưa hết bất ngờ, nhưng trong lòng bắt đầu dấy lên một dự cảm lạ lùng. Hòa Phong dần sâu chuối lại từng sự việc vừa qua, ánh mắt anh lạnh lùng lướt qua tập tài liệu trên tay. Anh đặt nó xuống, đôi môi khẽ nhếch lên một nụ cười nở miệng đầy ẩn ý. Hòa Phong bật cười, ánh mắt sắc bén như nhìn thấu mọi âm mưu. Cũng may, bà ta chào đúng người rồi.